Vậy nó mới có calo. Thôi tao trả cho mày luôn. Cho mày thiếu 2.000 nha. Cô Phương có gì lần sau trả thêm 2.000 cho con này nữa nha cô Phương. Cô Phương bán ở đây mấy năm? 10 lần à? 55 năm rồi. 55 năm rồi. Không quá. Ngày xưa của nó là bánh hột gà chiên bơ. Bà chị là người sáng tạo ra nó. Ở ổng đi mua nguyên liệu, ở ổng mua đồ về mà và nghiệp ổng lắm. Thì chị chỉ đơn giản là muốn đi phụ ba bán ăn kiếm thêm thôi. Lúc đó ba chị cũng bệnh nặng rồi. Xong rồi cái chị theo bán, từ đó mà chị làm cho tới ngày hôm nay. Em làm vài cái bánh cho chị ăn. Thì ủng hộ em quay vô cho có hình đó đẹp đẹp chứ để em ngồi người ta tưởng thôi em mất phong. Chị tên là Lâm Mỹ Phương, chị bán bánh này được 27 năm rồi đó. Đây là nghề của từ ba chị là người sáng tạo ra nó và các anh chị là người kế thừa. Trước khi bán bánh này nè, ba chị làm bánh khoai mì nướng bán cực lắm, tại khoai mì nướng phải thức khuya dậy sớm á, để thành thử ra ba chị mới tính làm ra một cái món gì đó để bán thêm. Thì ba chị mới nghĩ ra cái bánh này. Chị mới bắt đầu là không có nghĩ cái gì hết trơn á, chỉ đơn giản là muốn đi bán về, hôm đó là đi phụ ba bán ăn kiếm thêm thôi. Lúc đó ba chị cũng bệnh nặng rồi, xong rồi cái chị theo bán, nhưng mà hồi đầu chị bán thì cũng rất là vất vả, rất là chật ruột luôn. Nào đó chị 12 tuổi á, chị vừa đi học vừa đi bán, chị bán tuốt trên Lữ Gia lận. Xong rồi sau đó chị nghỉ thời gian chị về, chị tại do cái học hành của chị mới vừa học á, là chị đi bán á, nó ảnh hưởng tới việc học của chị, ba chị cho chị nghỉ. Cái khi mà chị cảm thấy chị sắp xếp được cái việc học với việc bán của chị rồi á, thì là lúc đó chị mới bắt đầu bán. Chị vừa làm bánh đó em gái, chị đang làm bánh rán. Nó đơn giản, chỉ có bột, trứng, đường, sữa cùng chung một cái bột đó làm ra những cái bánh khác nhau. Ơi, Một cái ốc la với một cái ốc quế nha chị. rồi có liền. Rồi Thương hả? Thường là người ta sẽ ăn bánh truyền thống như bánh cặp, bánh cuốn, bánh xèo, cái kem. Báo của chị dạy xuống chỉ là một cái loại bánh tròn cặp thôi, những cái sau là tự chế đó em. Bánh của chị Phương có một cái loại mỏng, chị Phương xếp lại nó như là bánh xèo, chị Phương đặt tên nó là bánh xèo nhưng nó không phải là cái bánh xèo mặn của người ta. Thì từ cái bánh xèo đó xong rồi chị Phương mới chế ra là cái cuốn. Ốp la là của anh chị làm, có miếng bột sống sống ở giữa em, tái ăn béo béo. Cái bánh ốp la với cái bánh rán nó khác nhau á, cái kia nó khô hơn thì ai ăn tái không được thì họ sẽ ăn bánh tròn ha. Chị ấy xong rồi cho bánh cho em đi. Rồi em không đợi được đúng không? Này bánh của em nè. Rồi chúc em ăn ngon miệng nha. Ăn xong là có bạn trai đó. Dạ. Con chó. Rồi con dễ con chó đúng không? Hồi xưa là lúc mà chị bán rắn á, chị ngồi chị nghỉ trưa thì chị với người bạn của chị á, nó đứng cầm kiểu mình vẽ bùa vẽ rắn á, vẽ mới ra được con rồi nó ra ào ào luôn hà. Chị có vẽ được mấy con hoạt hình đồ này kia, 12 con giáp nè. Nói chung là Phương thấy cái gì là Phương vẽ được là Phương vẽ à. Thì mấy bạn nhỏ khi họ nhận được họ rất là vui, chị thấy được, chị nhận họ cái niềm vui đó, chị cảm thấy chị có một cái hạnh phúc nó nhỏ nhoi nó trong người chị. Từ đó mà chị làm cho tới ngày hôm nay. Cách đây khoảng mười mấy năm chị Phương gửi xe đây nè, ở trong cái lô chung cư lô G3 này nè, chị Phương gửi xe trong đó, thành thử ra là dọn hàng ở đây từ khách có. Bánh chị Phương là đủ cỡ đối tượng ăn hết nha em, nam nữ lão ấu học sinh, có người lớn tuổi, không phân biệt, ai thích thì ăn thôi. Khi mình muốn trụ đây rồi mình sẽ, những khách hàng tới mình sẽ giới thiệu với người ta là mình bán ở đây gì vậy đó, rồi người ta biết. Rồi còn mấy truyền thông mấy bạn YouTube quay á, rồi bây giờ nhiều người biết đến chị ở đây.
Anh ăn bánh của chị Phương lúc anh coi YouTube là năm 2019. Anh ăn bánh tròn là chủ yếu, tại vì ăn nóng nó ngon vậy thôi. Thật ra thì anh đến đây là để nói chuyện với chị Phương thôi, tại vì tính cách của chị rất là dễ thương, với lại bánh của chị cũng ngon, với lại có thể là mình với chị Phương có duyên. Giả sử như bây giờ thời tiết mà mưa đi, mưa cái ào mưa lớn thật là lớn đi, tiếng 2 tiếng ngưng thì chị Phương bán được. Còn mà mưa luôn tuần mưa suốt luôn là chị cũng nước mắt chị chảy như mưa luôn. Vì sao chị chọn cái bánh này để đi bán hả? Tại vì á, ngày xưa ba chị bán, ông làm rất là nhiều lần luôn. Ông làm rồi ông bỏ không thành công, ông bỏ. Mẹ chị á, lúc đó mà nhà mình nghèo mà không có tiền nữa, nên mỗi lần á bỏ như vậy hai chồng lục đục với nhau, rồi cái ông phải làm lén trốn bả làm. Thì chị cảm thấy là mình được hưởng một cái gì đó từ cái lợi nhuận của cái bánh này, nhờ đó mà có miếng cơm manh áo này kia, thì chị mới bắt đầu là nhận ra được cái đó là một cái gì đó tất cả của ba chị. Ê bán gì trai? 4 cặp 4 là cái đấy cuộn không cưng? Là chị vừa xíu nha em trai. Rồi bạn này cây kem. Trong tất cả những loại bánh của chị Phương thì mình thích nhất là bánh cuộn kem với lại bánh ốp na, tại vì là nó vừa giòn mà nó có kem ở trong nữa, ăn nó giòn giòn ngon ngon. Cái bánh thì rất là thơm và béo, và mình cắn vô miệng á, nó giòn, nó tan luôn trong miệng luôn. Cảm giác của chị khi mà ăn bánh của chị Phương á, thì ngon, cái độ thì béo. Còn tính cách của chị Phương á, thì là cực kỳ dễ thương luôn, nói chuyện một cái cách là dễ thương cực kỳ. Vui không? Nhìn thấy vui không? Trời ơi, lâu quá mới gặp nha. Gặp chi vậy? Thôi, tại vì gặp rồi cho đỡ hơn. Hồi đó, biết chị còn nói rồi còn hỏi nữa, hỏi còn có trả lời. Rồi mấy cái Mấy cái nè. La. Dạ. Thôi đứng trụ chút xíu nữa đây, còn mấy qua đây phụ nè. Không có đông lắm, ra đây. Chồng của chị Phương á, có phụ chị Phương bán luôn. Một mình chị Phương không gánh nổi đâu. Chồng chị là người tiếp sức cho chị rất là nhiều. Tức là hai chồng chị cùng tác chiến á. Cái lúc mà chị mệt mỏi mà chị muốn nghỉ bán hả? Là không đâu nha. Chị cảm thấy là chị thích thú với nghề này lắm. Hồi lúc mà con gái lúc chưa lấy chồng á, là chị bán suốt luôn. 1 năm 12 tháng mà chị bán ngày lễ. Là chị có chồng mà chị sanh con, chị đây 3 đứa rồi nên sức khỏe của chị nó bị tuột. Chị đứng không có được nhiều như xưa nữa. Cái ước mơ của chị Phương có ấp ủ một cái ước mơ của chị là mở một cái tiệm bánh. Nhưng mà chị biết nó khó thành hiện thực lắm. Chị hy vọng là đời con của chị nó có thể nói nghiệp chị và nó có thể mở ra một cái tiệm. Lúc đó là chị vui rồi.